Y phẩm số 9. Bài thơ Nhớ ơn thầy cô. Nhân ngày nhà giáo 20 tháng 11 của tác giả Tuyết Vân, nickname Tịnh Thanh Vân. Xin kính mời các quý thi huynh thi hữu cùng lắng nghe qua phần trình bày của Bằng Xê Trắng. Thầy cô cần mẫn bao lần tiễn đưa, mang ơn ghi mây cho vườn, hè về phượng nở bao mùa chia tay. Nỗi niềm vẫn mãi đong đầy, biết bao tình lặng nghĩa dày vân vương. Rời quê vắng bạn xa trường, nhớ thời cặn xanh con đường thủa xưa. Trời sáng nắng chiều mưa, phấn bay bột giảng tấm chương buồn dài. Dắt dìu lớp trẻ vào đời, đỏ ngang lặng lẽ chuyển rời xa. Cho xin ghi tạc trong lòng, dạy truyền kiên thân, báo công cô thành. Dáng cô giờ cũng hao gầy, uốn từng nét chữ soạn bài trong đêm. Lời cô nhỏ nhẹ đêm, cố lên gắng học dịu mềm nhủ. Thầy cô như những con thuyền, chúc thầy cô